buổi sáng, khi ánh nắng vàng nhẹ nhàng len lỏi qua tán lá, cuộc sống miền quê mang đến một cảm giác bình yên đến lạ thường. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn trở về với khoảnh khắc giản dị và thanh bình ở chốn miền quê, nơi không có sự ồn ào tấp nập, không có sự bon chen vội vã, và cùng nhau khám phá những món ăn gần gũi nhưng mang hương vị từ những trái bầu non được hái trong vườn nha. Canh bầu nấu với rau tôm, chồng chan vợ húp gật đầu khen ngon. Khi còn đi học mình từng thắc mắc, ủa canh bầu ngon đến vậy sao? Nhưng rồi khi thưởng thức món ăn từ trái bầu mới hái, mình mới hiểu nó ngọt và ngon đến nhường nào. Bầu này đặc biệt ở chỗ phải ăn ngay sau khi hái mới ngọt và mới ngon. Bầu non mới hái chỉ cần cắt miếng lớn lớn, luộc chín, chấm với chao, ăn đơn giản vậy mà hấp dẫn vô cùng. Hãy thử làm món cá hấp bầu, bầu nấu canh tép, bầu xào mỡ, món nào cũng ngon và đầy sức hút. Bầu không chỉ ngon trái mà ăn đọt cũng ngon tuyệt vời. Đọt bầu non mới hái, xào tỏi, ăn vừa ngọt vừa thơm, hay hấp cùng với cá thì không gì sánh bằng. Đi dở cái lú dưới mương xem có tép, có cá gì không, để làm vài món với mấy trái bầu. Hy vọng dính vài con tép gông với mấy con cá rô đồng. Mùa này cá rô đồng ngon lắm, vừa mập vừa béo, kho với bầu thì tuyệt vời. Được mấy con cá rô đủ để làm bữa cơm ngon cho cả nhà rồi đây. Giờ thì chúng mình cùng về nhà để nấu mấy món ăn thôi. Trời cũng đã trưa, mình cảm thấy hơi đói rồi đó. Đọt bầu non, mình chỉ cần tước sơ cái cọng và bỏ hết rau đi là được. Đọt bầu lông mịn, lá mềm rất ngon. Trái bầu non vỏ mềm, cắt đầu cắt đít là được, ăn luôn cả vỏ mới ngon. Rửa qua với nước 1-2 lần cho sạch vỏ bên ngoài. Bầu nó nằm trên vàng nên cũng sạch lắm. Tùy theo từng món ăn mình sẽ cắt bầu khác nhau. Bầu kho với cá rô thì mình cắt miếng lớn, còn nấu canh thì mình cắt miếng nhỏ nhỏ để nấu cho ngọt. Tép mình đâm nát để nấu canh cho ngọt nước. Kỳ lạ lắm nha, tép đâm nát nấu canh sẽ ngọt hơn tép băm đó. Ướp gia vị muối, đường, bột ngọt vào chén tép. Còn cá rô kho mình cũng ướp gia vị, thêm nước màu dừa để màu cá kho đẹp hơn. Và thêm một ít nước mắm cá cơm nguyên chất để món cá kho đậm đà hương vị. Nước mắm này mình tự ủ và nấu theo cách truyền thống nên rất là thơm ngon. Món ăn nấu ra có mùi vị rất đậm đà. Mình ướp cá rô và tép trước cho thấm, xíu nấu sau. Băm thêm mớ tỏi để khử mỡ thơm khi kho cá. Tỏi xào đọt bầu thì mình cắt lát, cắt nhuyễn thêm hành lá để nêm vô canh. Mọi thứ đã chuẩn bị xong, giờ thì bắt tay vô nấu thôi nào. Bắt cái nồi lên bếp, phi mỡ tỏi cho thơm, cho tép vào đảo đều đến khi ngả màu đỏ. Chế một chút nước vô nấu canh. Bầu nấu xong ra nước nhiều lắm nên chế xíu nước là được. Nước sôi mình thả bầu vô, nấu cho sôi lên thêm vài dạo cho bầu chín.
Trong thời gian chờ đợi, mình phi tỏi cho thơm rồi cho cá rô vào món cá rô kho bầu. Khi nồi cá kho sôi lên, mình cho bầu vào. Bầu mình cắt miếng lớn để kho cho thấm. Đậy nắp lại, nấu cho sắc nước là ăn được. Bầu nấu nhanh chín, chỉ cần sôi lên vài dạo là cho hành lá vào nhấc xuống được rồi. Nồi canh bầu nấu tép đơn giản mà đậm đà hương vị. Bầu non ngọt, nấu cùng với tép thì ngon đến hoàn hảo. Sẵn bếp trống, mình bắt chảo lên phi tỏi để làm món đọt bầu xào tỏi. Nêm gia vị cho vừa miệng, thêm ít nước mắm cá cơm cho đậm đà. Đọt bầu rất nhanh chín, chỉ cần xào một chút là được. Gắp ra dĩa chuẩn bị ăn thôi nào, đói quá. Món cá kho thơm quá chừng, chắc cũng được rồi đây. Cho hành lá cắt nhuyễn và vài trái ớt vô nữa. Cá kho phải mặn mặn cay cay ăn mới đã. Giờ thì chỉ cần múc ra dĩa là thưởng thức được rồi đây cả nhà ơi. Món cá kho thấm đẫm gia vị, cá rô đồng béo ngậy, miếng bầu thấm đẫm nước kho thực sự hấp dẫn. Mỗi miếng ăn như mang lại vị ngọt của quê hương. Mời các bạn cùng thưởng thức bữa cơm quê giản dị với món canh bầu nấu tép thơm ngọt, món cá rô đồng kho bầu đậm đà và đọt bầu xào tỏi giòn ngọt. Đây không chỉ là những món ăn mà còn là những kỷ niệm quý giá, là tình yêu thương trong từng bữa cơm gia đình. Hãy để những hương vị này gợi nhớ về quê hương, nơi mà mỗi bữa ăn là một câu chuyện, một ký ức. Mỗi món ăn không chỉ là hương vị mà còn là tâm hồn của quê hương. Cùng nhau chia sẻ bữa cơm này nha. Đừng quên nhấn like và subscribe để tiếp tục hành trình khám phá những món ăn quê của mình nha. Xin chào tạm biệt các bạn.